Vâng, chào mừng tất cả quý vị và các bạn. Hôm nay thì em lại tiếp tục series về xe đây các bác. Hôm nay em sẽ review cho các bác một con Hyundai i10 các bác nhé. Con Hyundai i10 sản xuất năm 2017, số tự động, động cơ 1.5 các bác. Đợt này em toàn thích màu đỏ thôi. Quay toàn xe màu đỏ cho các bác nhé. Sản xuất năm 2017 đây các bác. Bạn nào xem video của em lần đầu thì hãy cho em xin một đăng ký kênh ở nhà nhé. Một nút đăng ký kênh cũng như là một nút chia sẻ. Biết đâu người thân anh chị em nhà mình cần những video này. Đấy, địa chỉ bên em thì ngay quốc lộ 10 thôi. Ngay quốc lộ 10 Đông Sơn, Thủy Nguyên, Hải Phòng nhé các bác nhé. Các bác cứ kết bạn Zalo em thì em sẽ gửi hình ảnh chi tiết cho các bác. Đấy, quay trở lại với con i10 ngày hôm nay. Con i10 này thì trang bị được khá nhiều cảm biến này các bác. Cảm biến cũng như là camera hành trình, camera lùi đầy đủ các bạn. Bên em thì có thể làm hỗ trợ trả góp cho các bác từ những đời xe từ 2014 trở lên các bác nhé. Hỗ trợ ngân hàng từ 40 đến 70% giá trị xe ạ. Dịch xã này thì bên em có thể là ship xe toàn quốc cho các bác. Các bác chỉ việc ở nhà thôi. Rồi việc còn lại để em lo các bác. Một con i10 mà sản xuất năm 2017 đây. Sơn zin còn đen đẹp luôn các bạn. Đèn đuốc sáng quắc luôn này. Đấy. Đây là cái đèn gầm cũng như là để giải đèn định vị ban ngày đây. Có cả một dải đèn nét luôn các bác nhé. Đấy. Rất đẹp. Đèn pha cốt thì vẫn là đèn halogen thông thường thôi. Lốp nap rất là dày dặn các bác này. Lốp nap rất là dày dặn luôn ạ. Con này thì sử dụng là vành la răng phay rất là đẹp các bác nhé. Vành rất mới luôn. Không với sữa vành 14 inch này các bác. Cua lốp sạch đẹp. Xi nhan thì con này thì được tích hợp luôn phần trên tai gương rồi đây các bác này. Mở khóa cửa thông minh luôn nhé các bác nhé. Đấy, chìa khóa có gần thì bấm luôn này thôi là ok rồi. Đăng kiểm con này thì mãi đến tháng 12 các bạn. Tháng 12 năm 2022 đi thoải mái luôn. Những cái dòng này thì các bác chỉ việc mua về đổ xăng rồi chạy đi, không có gì cả. Bên em có thể là hỗ trợ sang tên đổi chủ cho các bác được. i10 một trong những dòng xe mà khá nổi tiếng ở nước ta rồi. Nhất là khu vực miền Bắc. Miền Nam có thể là người ta không thịnh hành lắm mấy cái dòng sedan này, dòng hatchback này. Đấy, một trong những cái dòng xe mà hạng B khá phổ biến ở miền Bắc đây. Sơn xì đồng đều bóng nhoáng luôn các bạn. Đây là có một cái điểm nhấn ở đây. Đấy, cũng rất là đẹp thôi nhé. Nội thất xem nào. Rồi, cửa rà đóng chắc nịch luôn các bác. Cửa rà đóng chắc nịch luôn ạ. Nội thất ghế da màu đen rất đẹp. Xe bên em cam kết là không đâm đụng, không thể kích, không ngập nước các bác nhé. Nên là nhà mình mua về yên tâm thôi. Mà chạy là keo chỉ này các bác này. Keo chỉ nguyên zin từ nhà sản xuất luôn. Đấy, bộ ghế da thì như mới rồi. Nói chung là con này thì không khác gì xe mới cả, xe trong hãng cả. Ngoài cái mẫu xe em đang giới thiệu cho các bác đây thì bên em còn rất nhiều cái mẫu xe khác để nhà mình lựa chọn nhé. Rất nhiều bãi xe nhà em sở hữu gần 200 đầu xe. Có thời kỳ hơn 200 chiếc, nên là cái nhà mình đến thì cứ thoải mái mà chọn lựa thôi các bác. Bên em bán cả fan din mới nhé các bác nhé. Fan din mới thì em cũng bán luôn ạ. Con này thì đã được lên đèn lổ start top rồi. Vô lăng tích hợp này các bác này. Màn hình Android 8 inch rất là to và chà bá đây. Táp nô táp ni sạch đẹp. Chân nỉ không có một vết ố ếch gì hết nhá, bẩn gì cả. Xe nhà rất là giữ gìn. Bác chủ nhân cũ quá giữ gìn luôn ạ. Điều hòa con này thì vẫn là điều hòa cơ thôi. Nói chung cái điều hòa này thì cơ hay là không cơ thì cũng không ảnh hưởng gì lắm. Đấy, đèn lộ đấy các bạn. Đèn lộ start top. Tăm lô tăm nỉ thì sạch đẹp rồi. Gương kính chỉnh điện đầy đủ cả các bạn.
Rồi em cho các bác xem qua phần máy nhá. À đây, cho các bác xem qua phần cốp. Những cái dòng hatchback này thì cốp thì nó chỉ nhỏ nhỏ xinh xinh thôi. Nói chung là em review cho các bác thì cũng là đầy đủ thôi, chứ còn đâu thì dòng nào chẳng như nhau phải không ạ? Cốp thì cũng nhỏ nhỏ hơn Morning một chút. Đấy, nốp dự phòng đây các bác. Cái tay nốp này, dâu nốp này, đây là dâu nốp này các bác này. Vẫn còn nguyên nhé các bác nhá. Vẫn còn nguyên luôn ạ. Kích nốp đầy đủ cả, không thiếu gì. Nói chung là xe con này xe như mới mà. Cốp đóng chắc địch luôn. Phần máy đây các bác nhá. Máy móc con này thì không có hiện tượng của va chạm gì cả, nên là các bác cứ yên tâm. Không có một chút hiện tượng va chạm đâm đụng gì luôn. Ốc ác nguyên zin từ nhà sản xuất các bác nhá. Ốc ác nguyên zin luôn ạ. Xe rất đẹp đây. Keo chỉ đây các bác này. Một con i10 đẹp xuất sắc đấy ạ. Em sẽ quay tổng thể lại cho các bác một vòng nữa con này. Những cái dòng này thì động cơ nó khá nhỏ gọn và luồn nách được tất cả những cái ngõ ngách nhỏ hẹp trong phố các bác nhá. Đâm nhà mình cứ yên tâm. Đấy. Gia đình mà ở trong phố đi những cái dòng này thì rất là hợp lý rồi. Nó nhỏ gọn mà luồn nách nó dễ. Mà cái dòng này thì bác nào có nhu cầu thì có thể mua cho người yêu hay bạn gái, hay là mua cho bồ thì cũng rất là hợp lý nhé bác nhé. Vừa rồi thì em đã giới thiệu cho quý anh chị và các bạn một con i10 sản xuất năm 2017, số tự động, động cơ 1.0. Xe gia đình một chủ đẹp xuất sắc đây các bác nhé. Mà giá chỉ có 355 triệu đồng thôi. Có thể hỗ trợ ngân hàng cho các bác được từ 40 đến 70%. Bác nào xem video của em mà cảm thấy có ích thì hãy cho em xin một nút đăng ký kênh nhé bác nhé. Ấn vào nút chuông 2 lần để nhận thông báo khi em phát video hàng ngày. Xin chào và hẹn gặp lại ở những video tiếp theo ạ.